trồng tơ chưa khô lông. Đó, nhìn này. Đó, chưa khô lông cứ nhổ ra. Đấy nhá. Mày mè này. Mày mè con mày cừ này. Mày mè nhá. Mày mè mày cừ đấy. Con này. Con chưa khô lông. Con này cừ 2 cân 7. 2 kg 7 đấy. Mày mè mẹ. Đấy, mẹ mẹ có cừ đấy. Này. Cao to đen hôi này. Nhìn này. Hầu da này hơi nhủ cừa đấy, chân này. Này, nhìn mặt này. Này. Con này cửa 2,7 2,8 gì đấy. Đây một con mẹ bịp này, này. Đây một con gà kiệu.